Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bao luôn rất được yêu thích và bánh bao thường bột để trắng thì không có được bổ dưỡng lắm. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh bao mình dùng bột nguyên cám với nhiều chất xơ và nhân là nhân rau củ. Mình có thể ăn chay hay ăn mặn đều được. Phần nhân được làm đặc biệt, vì vậy khi ăn không hề bị khô. Nếu mà mình thích món bánh bao nhưng mà vẫn muốn bánh bao thật là bổ dưỡng thì mình làm thử công thức này nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị nhân bánh bao trước. Diễm có 5 cái nấm hương khô. Nấm hương khô này mình cho nước và mình ngâm ha. Tùy cái nấm hương, thì nấm hương Diễm dùng loại này Diễm ngâm khoảng 2 tới 3 tiếng thì Diễm thấy nó mềm. Tiếp theo Diễm có 5 gram nấm mèo. Nấm mèo ngâm thì nó nhanh mềm và nở hơn là nấm hương. Vì vậy mình cho nước ở nhiệt độ phòng và mình ngâm khoảng 30 phút là được. Nấm hương này Diễm đã ngâm được khoảng 3 tiếng, mình thấy nó nở mềm ra như vậy. Mình sẽ vắt mình rửa lại 1-2 lần cho sạch ha. Sau đó mình mang cái nấm hương này mình đi cắt nhỏ. Mình bỏ cái phần cuống đi. Đầu tiên mình cắt ra thành từng lát như vậy. Sau đó mình cắt hạt lựu nhỏ nha. Nấm mèo sau khi ngâm được 30 phút thì nó nở ra như vậy. Mình cũng mang mình vắt mình rửa lại 2-3 lần nước cho sạch. Sau đó mình cũng cắt nhỏ luôn. Nấm mèo này nếu mà mình làm số lượng nhiều mình cũng có thể cho vào trong máy xay mình xay cũng được. Mình đừng có xay nhuyễn quá nha. Đó, Diễm cắt như vậy. Và tiếp theo Diễm có thêm một loại nấm nữa, đó chính là nấm đùi gà. Mình cần 200 gram. Mình cũng có thể thay thế bằng nấm mỡ ha. Nấm đùi gà thì mình cũng cắt hạt lựu luôn. Những cái nguyên liệu làm trong nhân thì mình nên cắt nó kích thước nó gần giống nhau thì như vậy nó sẽ đều, nó ngon. Rau củ thì ở đây Diễm có 50 gram cà rốt, Diễm đã gọt vỏ và cắt hạt lựu. Tiếp theo là 50 gram đậu Hà Lan. Và ở đây Diễm có 50 gram bắp ngọt, bắp ngọt này là đã nấu chín rồi nha. Nếu mà mình không có bắp ngọt hoặc đậu Hà Lan thì mình dùng 150 gram cà rốt thôi cũng được. Và nếu mà ăn chay thì mình dùng baro, còn nếu mà mình không ăn chay thì mình có thể thay bằng hành tỏi ha. Baro thì Diễm cần 100 gram, mình lấy cái phần trắng, rồi mình cũng cắt nhỏ, cũng cắt hạt lựu giống như là nấm và rau củ gì đó. Nếu mà mình không ăn chay thì mình có thể thay bằng 100 gram củ hành tây. Bắt một cái chảo lên bếp nè, Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Bây giờ mình sẽ đi xào cái phần nhân rau củ này. Cho 100 gram baro mình đã cắt nhỏ vào, bật lửa lên mình để lửa lớn chút ha. Và bây giờ mình xào cho cái baro này nó thơm. Đó, khi mà mình thấy thơm, thật thơm rồi thì mình lấy cà rốt mình cho vào. Cà rốt là 50 gram. Mình đảo nhanh ha, cho cà rốt nó đều, nó thấm dầu. Thời gian thì khoảng chừng 20 cho tới 30 giây Thì Diễm mới lấy đậu Hà Lan Diễm cho vào luôn. Tiếp tục mình giữ lửa trung bình ha, hoặc lửa lớn chút, và mình cũng đảo đều khoảng thêm 15 cho tới 20 giây. Thì mình lấy nấm mèo đó hồi nãy mình đã cắt nhỏ nè. Tiếp theo là nấm hương. Rồi mình cũng đảo đều nha. Xào rau củ thì mình xào lửa lớn chút và mình xào nhanh, đừng có xào lâu. Rồi Diễm lấy cái nấm đùi gà hồi nãy mình cắt nhỏ đó, mình cho vào luôn. Và cuối cùng là mình cho bắp. Tiếp tục mình đảo ha, cho tất cả những nguyên liệu nó đều với nhau. Khi mà mình thấy thấm đều rồi thì bây giờ mình nêm nếm. Muối thì mình cho 1/2 muỗng cà phê. Bột nêm Diễm dùng bột nêm nấm, mình cho 1 muỗng cà phê. Và mình dùng dầu hào 1/2 muỗng canh. Nếu mà mình ăn chay thì mình dùng dầu hào chay. Rồi bây giờ mình đảo cho tất cả những nguyên liệu nè, nó thấm đều với lại cái gia vị. Khoảng thêm 15 cho tới 20 giây là mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cho liền ra một cái thau nè. Như vậy để ngắt nhiệt đó, giúp cho rau cải nó được tươi ngon hơn. Bắt thêm một cái nồi lên bếp Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi nếu mà mình ăn được hành tỏi đó thì mình cho khoảng 10 gram tỏi và 20 gram hành vào, mình phi lên cho thơm. Còn nếu mà mình ăn chay thì mình cho baro. Để lửa trung bình bây giờ mình sẽ phi cho cái baro này nó thơm. Nhân chay thường không có độ kết dính, vì vậy mình làm cái hỗn hợp này giúp tạo độ kết dính và khi ăn cái nhân nó không có bị khô. Khi mà mình thấy baro đã vàng như vậy
thì mình cho 1 muỗng canh dầu hào vào. Mình để lửa nhỏ chút nha, lúc này sẽ hơi bị văng dầu chút. Mình đảo nhanh tay và mình nhắc khỏi bếp liền khoảng chừng 10 cho tới 15 giây à. Làm như vậy để dầu hào nó thơm làm cho cái nhân nó sẽ có cái mùi rất là đặc trưng. Đó, nhắc khỏi bếp thì Diễm đảo chút ha. Rồi Diễm cho vào đây 200 ml nước. Cho nước vào thì mình khuấy đều nè, để cho dầu hào nó tan ra thành một cái hỗn hợp nước có cái màu nâu nhạt. Đó, khi mà mình thấy nó tan đều hết rồi thì mình vớt cái phần ba rô này ra ha. Nếu mà mình dùng hành tỏi thì mình cũng vớt hành tỏi ra. Rồi Diễm cho vào đây 20g tinh bột khoai tây hoặc là tinh bột bắp đều được, để mình tạo cho cái hỗn hợp này nó có độ sệt đó, giúp cho nhân nó kết dính. Mình khuấy cho tinh bột khoai tây nó tan đều, rồi mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó đặc, nó chín nha. Cứ khuấy đều tay thôi, khi mà đặc thì rất là nhanh và nó hơi nặng tay chút. Cái bột nó chuyển sang cái màu nâu và nó trong. Đó, như vậy thì mình nhắc khỏi bếp ha. Nhắc khỏi bếp thì Diễm tiếp tục Diễm khuấy thêm tí xíu. Đó, cái bột nó sẽ đặc như vậy là Diễm thấy vừa ngon nè. Mình cho bột này vào chung với lại rau củ luôn ha. Và Diễm nếm lại đó, Diễm thấy Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm, 1/2 muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng cà phê dầu mè nữa thì cái nhân nó ngon. Dầu mè lúc mà Diễm quay thì Diễm quên bấm cái máy đó, vì vậy mình nhớ thêm vào nha, phải có dầu mè thì cái nhân nó mới thơm. Rồi mình dùng cái cây trộn bột đó, mình sẽ trộn cho tất cả những nguyên liệu này nó đều với nhau. Cái nhân sau khi mà mình trộn xong thì nó kết dính lại như vậy. Lúc mà mình nặn bánh nó cũng được dễ dàng hơn. Để đây, bây giờ mình đi làm bột nha. Để bổ dưỡng thì Diễm dùng bột mì nguyên cám để Diễm làm cái vỏ bánh bao này. Bột mì này thì 100% là nguyên cám luôn ha, và lượng chất xơ rất là cao. Cái vỏ khi mà mình làm xong cái màu nó hơi nâu nhưng mà nó bổ dưỡng. Nếu mà mình không thích dùng bột mì nguyên cám thì mình cứ dùng bột mì trắng bình thường vẫn được ha. Cho 500g bột mì nguyên cám vào trong cái thau nhồi bột. Tiếp theo Diễm có 3g muối là 1/2 muỗng cà phê. Đường thì mình cho từ 50 cho tới 100g và mình nên dùng đường cắt nhuyễn hoặc là đường bột nha. Men nở thì Diễm cho 6g và men này là men dùng cho những công thức có lượng đường nhiều. Nếu mà mình dùng men lạc bình thường thì mình cho 8g và men là men nở không cần kích hoạt, tức là mình cho trực tiếp vào trong bột luôn nha. Sữa đó thì Diễm cho 230g, còn nếu mà mình không dùng sữa mình có thể thay bằng nước hoặc mình thay bằng sữa hạt vẫn được. Mình có thêm 50g kem tươi hoặc 50g nước cốt dừa, giúp mà khi bánh hấp chín xong sẽ không còn nghe cái mùi bột nhiều nha. Và 40g dầu ăn, nếu mà mình có sọt tannin thì mình cho sọt tannin cũng được. Rồi mình cho vào máy và mình nhồi thôi. Bột này Diễm lưu ý là lúc mà vừa nhồi thì nó sẽ hơi khô nha. Diễm để máy ở cái tốc độ thấp nè, máy có 6 số thì Diễm để số 1. Và do là bột mì nguyên cám đó, nó hút nước chậm hơn, vì vậy mình nhồi bột này ở cái tốc độ thấp trong khoảng thời gian là 15 phút. Lúc nhồi thì mình thấy khô và bột quá nhiều khi lúc nó kết dính thành khối nhưng có lúc nó tách ra. Nhưng mà mình không có nên cho thêm nước vào nhiều ha. Tại vì cái bột này nếu mà mình cho nhiều nước khi mà mình hấp chín xong cái vỏ bánh ăn rất là dễ bị dính răng. Quan trọng là bột nó kết dính lại với nhau. Mình cầm vào mình thấy cái độ chắc dẻo vừa đủ, không quá mềm. Đó, cái này là Diễm nhồi được 15 phút nè. Mình cầm khối bột mình thấy nó dẻo, nó mềm nhưng mà nó chắc ha. Nó không thể kéo màng như là bột mì thường được, tại vì đây là bột mì nguyên cám 100% mà. Diễm đã có chia sẻ một công thức bánh bao gà nấm mà dùng công thức bột nguyên cám rất là ngon. Công thức đó thì phức tạp hơn, nhưng mà cái vỏ bánh tất nhiên là nó ngon hơn nhiều. Nếu mà mình muốn làm mà có thời gian thì mình làm cái vỏ bánh đó ha. Bột thì mình chia ra làm 15 phần bằng nhau thì mỗi cái viên bột nó khoảng 60g. Bột chia xong thì mình nên vo lại cho tròn ha, để lúc mà mình tạo hình mình bắt bánh nó được dễ dàng hơn. Đó, Diễm túm lại cho nó tròn, xong mình xe tí xíu. Vậy là xong. Và Diễm lưu ý là bột này vừa tạo hình xong thì mình đậy lại liền bằng màng bọc thực phẩm nha. Tại vì nó hút ẩm rất là nhiều, rất là nhanh khô. Mình để bột ở đây cho bột nghỉ 20 phút. Sau 20 phút thì cái bột nào mình xe đầu tiên thì mình lấy ra, mình gói nhân trước.
Mình dùng tay mình ấn cho bột nó dẹp chút, rồi mình dùng cây cán bột đó mình cán mỏng ra. Với cái lượng bột này á, thì Diễm cán cái bột có đường kính khoảng từ 12,5 cho tới 13 cm á, thì Diễm thấy gói rất là dễ. Ngoài rìa bánh thì mình cán mỏng chút nha. Phần nhân á, thì mình chia ra làm 15 phần bằng nhau, thì mỗi viên nhân khoảng 40g. Nếu mà mình thích ăn cái vỏ bánh nhiều á, thì mình dùng khoảng 30g nhân là cũng được. Do bột này khô đó, vì vậy Diễm phải lấy thêm ít nước nè. Diễm thoa đều quanh cái viền của bánh để khi mà mình díp cái bánh lại, cái mí nó không có bị bung ra. Đó, rồi mình gói như vậy, Diễm thấy rất là dễ dàng. Bánh bao này á, do cái nhân nó mềm và cái lượng nhân nhiều đó, vì vậy khi mà mình hấp bánh xong thì cái bánh nó cũng không có đứng cao đâu. Nhưng mà vì là bánh bổ dưỡng mà, với lại mình không có thích ăn nhiều bột đó. Đó, mình túm lại xong rồi mình díp cái mí lại, gói rất là nhanh luôn. Diễm thấy để gói bánh dễ thì lúc nào cái bột mình cũng nên cán cho nó to hơn cái nhân nhiều á, thì lúc mà mình túm lại nó sẽ dễ dàng hơn. Và sau khi tạo hình xong thì mình mang bánh mình đi ủ, nhưng mà vì bột nguyên cám nó hút ẩm nhiều đó, Diễm lấy cái nước này Diễm phun lên trên như vậy để cho cái bánh bên ngoài nó không có bị khô. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng á, thì mình cứ đậy cái miếng vải lại, hoặc là mình để vào trong cái sửng á, mình ủ bánh cho nó nở gấp đôi. Nhà Diễm đang mát mùa đông mà, cho nên Diễm cho vào trong lò nướng, Diễm bật nhiệt độ là 30 độ C. Và Diễm thấy Diễm ủ trong khoảng thời gian là 90 phút á, thì bánh nó nở đạt. Bột mì nguyên cám á, mình lưu ý là lúc nào nó cũng nở chậm hơn là bột mì thường. Trước khi hấp bánh á, lúc nào mình cũng phải kiểm tra. Và bột mì thường á, mình có thể dùng cái đầu đũa này mình ấn vào là mình thấy được bánh nó nở đạt hay không. Nhưng mà bột mì nguyên cám á, Diễm thấy mình nên dùng tay mình cảm nhận. Mình sờ vào mình thấy nó rất là mềm ha. Đó, vậy nó có độ đàn hồi nhẹ như vậy là bánh nở đạt. Bánh này nó sẽ nở to đó, vì vậy á, mình không có nên cho nhiều bánh vào cùng một cái xửng hấp nha. Cái xửng này đường kính 28 cm thì Diễm cho 5 bánh. Mình để nước sôi nhẹ là mình cho cái xửng bánh lên mình hấp. Và mình để lửa trung bình ha, mình hấp ở cái lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 12 phút là bánh chín ngon. Cái nhân nó đã chín rồi đó, vì vậy mình chỉ cần cho cái vỏ bánh nó chín là được. Bánh nào mà tạo hình trước á, thì mình cứ mang mình hấp trước. Nhưng mà cái bánh bột mì nguyên cám này Diễm thấy dễ chỗ là mình hấp bánh ít bị xẹp lắm, và nó cũng không có bị sần vỏ nữa. Bánh khi mà vừa lấy ra thì rất là mềm, và lúc này mình ăn á, nó hơi bị dính răng chút. Vì vậy mình nên đợi khoảng từ 5 cho tới 10 phút rồi mình hãy ăn nha. Bánh này là Diễm đã để nguội được gần 30 phút luôn rồi. Với cái công thức này á, thì Diễm thấy mình ăn nguội á, cái bánh nó cũng không có bị cứng hay là khô. Mình sờ vào thì mình thấy rất là mềm. Và Diễm cũng không có cho bột nổi trong công thức luôn, để mình ăn được bổ dưỡng hơn đó. Để Diễm xé ra cái nhân bên trong cho mình xem. Nhưng mình làm đúng á, thì nó vừa thơm, ngon, ngọt tự nhiên mà không có bị khô. Bánh này á, thì mình làm, mình ăn nóng hay ăn nguội Diễm thấy đều ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao nguyên cám bổ dưỡng này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.